Em xin mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, hôm vừa rồi em có quay một cái video về cách chia sẻ cái kinh nghiệm dặm cây dâu trong quá trình dâu đang phát triển. Tuy nhiên thì một số bác comment yêu cầu em làm thực tế để chúng ta dễ hình dung. Hôm nay em cũng quay video này để chia sẻ với các bác về cái cách chúng ta dặm cây dâu bằng cách dập cành như thế nào. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Trước tiên về công tác chuẩn bị là em đã chuẩn bị một cái cuốc, một con dao này có thể chúng ta dùng bằng mục đích là để đào tóc các bác nhé, và em dùng hai cái cọc ghim này chúng ta có thể dùng bằng gỗ, bằng tre, le hoặc là một số cái vật dụng khác đảm bảo nó cứng cáp. Thì để dặm thì chúng ta sẽ trước tiên chúng ta xác định cái khoảng cách cây bị chết. Đây trong quá trình trồng là đây vườn của em bị chết và còn khoảng cách khoảng 2 mét các bác ạ. Nhưng đoạn này là chúng ta dặm bằng cách cắm hom vào thì đảm bảo là cây sẽ không phát triển được, nên em dặm bằng cách là dập hom, dập cành. Thì trước tiên thì chúng ta xác định cái đường rạch hàng dâu của chúng ta, và chúng ta sẽ xới đất lên. Em xới đất lên. Quá trình xới thì chúng ta không nên xới quá sát vào cái gốc hai cái cây. Chúng ta dập cành này nó sẽ ảnh hưởng đến cái bộ rễ. Đây, những cái hòm trước khi em trồng nó bị chết nha các bác. Và chúng ta sẽ xác định để lại các cái cành để chúng ta dặm. Đối với cái cành cây dâu chúng ta xác định để dặm, cái cành này của chúng ta nếu mà để đảm bảo được cái độ già, độ bánh tẻ càng tốt các bác. Và chúng ta tuốt lá đi. Tuốt lá các bác lưu ý là không, chúng ta chỉ bẻ lá, không để nó gãy các cái mầm này nhé. Các cái mầm này nó sẽ phát triển lên những cái cây, nếu chúng ta làm gãy thì sau này cái mầm này nó sẽ không lên được nữa, rất lãng phí. Chúng ta tuốt hết lá đi. Và sau đó em sẽ dập cái cành này xuống. Chúng ta có thể dập một cành hoặc hai cành tùy vào cái lượng, cái khoảng cách chúng ta cây bị chết. Nhân đây em dập hai cành, sau này nó lên sẽ đảm bảo cái độ dày dặn hơn. Chúng ta dập thẳng theo với cái rãnh mà chúng ta vừa xới lên này. Chúng ta cố định lại. Quá trình dập là lưu ý không được để cái cành gốc, cây gốc của chúng ta nó bị gãy. Và em đóng cọc ghim vào. Đối với cọc ghim thì các bác lưu ý là chúng ta đóng ở cái khu vực gần gốc. Mục đích của hai cái cọc ghim này nó sẽ giữ cái cây nó cố định. Khi chúng ta lấp lại, chúng ta tưới thì nó không bị dùng lực của cái cây gốc nó bẩy lên, nó bị bung ra khỏi. Và sau đó chúng ta lấp lại. Sau đây em sẽ lấp nó lại. Chúng ta sẽ lấp ở phần gốc trước. Đối với cây dâu thì chúng ta không cần phải lấp sâu các bác nhé. Tại vì sau này ở cái khu vực này nó sẽ còn nảy mầm. Nếu chúng ta lấp sâu thì cái mầm của nó rất lâu lên. Và các cái ngọn này, ngọn chúng ta để lộ cái ngọn ra ngoài lên trên mặt đất, chúng ta có thể kê nó lại, lộ lên trên mặt đất. Và để một thời gian, hai cái ngọn này nó sẽ phát triển lên thành hai cái thân chính. Ở cái đoạn này nó bị
khoảng cách khá xa từ ngọn này đến gốc. Sau này nó nảy mầm sẽ khá lâu nên chúng ta có thể để lộ một số cái mắt ra. Chúng ta bới cho lộ một số mắt. Em ơi, bới lộ một số mắt ra. Thì một tuần sau các cái khu vực này nó sẽ nảy thêm những cái mầm mới. Và bên đây cũng vậy. Sau này các cái khu vực này nó cũng mắt nó cũng sẽ nảy lên và nó đâm lên trên khỏi mặt đất. Tuy nhiên thì cái thời gian nó cũng lâu hơn. Như vậy là với khoảng cách cây dâu bị chết khoảng 2 mét với hai cái cành, hai cây dâu, em đã dặm kín được các bác nhé. Ngọn bên kia sang đến đây và ngọn bên này cũng sang đến đây. Em đã dặm kín được khu vực này. Và các bác cứ làm theo cách của em đảm bảo một thời gian nữa đối với cây dâu của chúng ta nó sẽ phát triển rất đều nhau. Và đối với cái vườn dâu mà chúng ta chưa thu hoạch như cái vườn này của em thì các bác cũng làm tương tự nhé. Và chúng ta sẽ xác định cái địa điểm chúng ta để chúng ta dặm đây, và chúng ta xới đất lên làm giống như cái vườn vừa rồi em mới chia sẻ đấy. Chúng ta đã cái vườn đấy thì em vừa thu hoạch rồi, em cắt và chừa lại một số cái ngọn, để em dặm để cho cây dâu nó được đảm bảo cái khoảng cách cự ly đều hơn, và trong quá trình nuôi nó đảm bảo được cái năng suất nhiều hơn. Đối với cái vườn chúng ta chưa thu hoạch thì nó rất dễ chọn các cái ngọn để các cái cành để chúng ta dập cho các bác nhé. Như ví dụ em chọn một cái cành này và em vẽ lá đi, chúng ta vẽ hết lá, là không để nó bị gãy các cái mắt, và chúng ta dập nó xuống. Và em sẽ dập cái cành này xuống, rất dễ gãy các bạn. Đây đối với vườn dâu này em mới thu hoạch vừa rồi, hôm nay cây vẫn khá non. Đối với nó chết khoảng cách lớn thì chúng ta dặm thôi các bác nhé. Còn trong vườn dâu của chúng ta khoảng cách nó bị chết 1-2 cây, khoảng cách khoảng từ 40 đến 50 cm đổ lại thì chúng ta không cần phải dặm. Vì cái khoảng 4-50 cm thì đối với dâu khi chúng ta cắt đi nó ra rất nhiều cành, nó vẫn đảm bảo được cái kín các bạn. Và chúng ta lấp lại, kê cho cái ngọn nó cao lên. Chúng ta kê cái ngọn lên các bác nhé. Tại vì trong quá trình chúng ta xới cái đất này nó tơi, quá trình tưới tắm là cái đất nó sẽ dễ bám vào các cái ngọn này, làm cho ngọn nó bị bám đất và phát triển kém. Chúng ta cây và cũng cây khéo không để nó bị gãy cái ngọn này. Đấy, như vậy là em đã trồng được một ngọn ở cái khu vực mớt này, và đảm bảo là cái ngọn này nó sẽ phát triển nhanh như những cây bên cạnh. Sau khi chúng ta cắt thu hoạch xong thì cái ngọn này nó sẽ phát triển cùng với lại những cái gốc của những cây chúng ta vừa thu hoạch các bác nhé. Như vậy là em vừa chia sẻ với các bác cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình trồng và chăm sóc đối với cây dâu lai, để đảm bảo cho cái mật độ cây nó được dày dặn và đạt năng suất cao. Em xin dừng video ở đây nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin mến chào và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.